Chào mừng các bạn đã đến với kênh Top Kids TV Việt Nam, kênh giải trí cho bé. Ôi, công việc của bom hôm nay rất là nhiều. Có quá nhiều các cái đồ chơi mà các bé chơi ra chưa dọn đi, bây giờ là được bò phải dọn những cái đồ chơi này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ gom những cái Top Kids TV Việt Nam chơi chuyên vào một video chỗ, về máy rồi xúc sau cần cầu đó ô tô. sẽ Nếu các bạn yêu thích máy những xúc của video của chúng ta mình, sẽ hãy đăng ký kênh Top Kids TV Việt Nam bằng cách đưa bấm đồ vào nút chơi đăng ký vào để cái được tập xem kết những nha. video mới nhất. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem, like, share video của mình. Ồ, đó. Rất nhiều đồ chơi. Bé chơi xong để vào đây. Chúng ta sẽ sắp xếp những cái đồ chơi này vào rồi sau đó chúng ta sẽ dùng nó xếp đội ý nhé. Mình vào đây này. Rồi, giờ sẽ cho ui nặng quá. Ui, rất nặng. Ô, xuống được một cái. Ở đây. Rồi, xuống này. Trở lại, trở lại. Đây rồi, rất nhiều ý này thì được. Ui, rất nhiều thứ. Đây lại. Và thật là rất nhiều đồ chơi. Ồ, đã dọn được 3 đồ. Chỗ này còn rất nhiều này. Chúng ta sẽ cho cái này xuống nha. Cái này xuống này. Quá nhiều đồ luôn. Thôi, có một cái bật lại đằng sau mất rồi. Phí quá. Lại nào, quay lại. Thật quay lại. Rồi. Rồi, chúng ta cho cái chỗ này xuống nhé. Xoay này. Để nó xuống này khó quá. Xuống là đây. Lùi lại. Ui, khó quá. Quay lại nè. Top Kids TV Việt Nam chuyên video về máy xúc cần cầu ô tô. Nếu các bạn yêu thích những video của mình, hãy đăng ký kênh Top Kids TV Việt Nam bằng cách bấm vào nút đăng ký để được xem những video mới nhất. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem, like, share video của mình. Để cái này xuống. Ô, nó còn rác đây chứ. Chui xuống như này. Xuống rồi. Đi tiếp này. Chúng ta được một nửa công việc rồi.
quay lên. Đây là rất nhiều này. Công việc nhiều quá là cái máy xúc bé quá, làm lâu quá ta. Ô, được 3, sẽ đưa được 3 cái đồ chơi xuống. Rất nhiều. Toki TV Việt Nam chuyên video về máy xúc cần cẩu ô tô. Nếu các bạn yêu thích những video của mình, hãy đăng ký kênh Toki TV Việt Nam bằng cách bấm vào nút đăng ký để được xem những video mới nhất. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem, like, share video của mình. Làm xong rồi. Cố lên. Ta cần dọn dẹp một số chỗ này về đây đi. Rất là nhiều. Gần xong rồi. Chúng ta đã xong rồi đó, công việc rồi đó.